Xin chào các bạn, video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá Istanbul, thành phố lớn nhất của Thổ Nhĩ Kỳ và cũng là thành phố duy nhất trên thế giới nằm giữa hai lục địa Á Âu. Dưới đây là top 10 địa điểm tham quan đẹp và nổi tiếng nhất mà bạn không nên bỏ lỡ. Điểm đến đầu tiên, eo biển Bosphorus. Bosphorus là eo biển hẹp nhất thế giới với bề rộng chỉ khoảng 700m đến 3.400m và được tạp chí Business Insider bình chọn là một trong 50 địa danh nên đến một lần trong đời. Tên Bosphorus trong tiếng Hy Lạp có nghĩa là eo biển bò dựa theo thần thoại về thần Zeus. Truyền thuyết kể rằng thần Zeus đem lòng yêu Io, một phụ nữ xinh đẹp và thông minh. Tuy nhiên, vợ thần Zeus là nữ thần Hera đã phát hiện ra mối tình vụng trộm nên đã trở nên vô cùng giận dữ. Nhằm giúp người tình thoát khỏi sự ghen tuông của Hera thì thần Zeus đã biến nàng thành con bò chạy trốn qua eo biển và cái tên Bosphorus ra đời. Khi đi ngắm biển, bạn còn có thể nhìn thấy tháp trinh nữ và cây cầu Bosphorus là những niềm tự hào của người dân Thổ Nhĩ Kỳ. Có một số lựa chọn cho bạn khi đi ngắm cảnh tại eo biển Bosphorus là đi du thuyền theo hình thức đi tour trong khoảng 2 tiếng hoặc đi phà như cách mà người dân bản địa vẫn thường di chuyển giữa hai bên bờ Á Âu. Mình và em Jin thì thường lựa chọn đi phà với giá vé 4 Turkish Lira khoảng 11.000 đồng cho một lượt di chuyển. Vì trong suốt 7 ngày ở Istanbul thì hầu như ngày nào bọn mình cũng qua đây chơi. Và nhớ là đừng bỏ lỡ món bánh mì cá cầu Galata nổi tiếng hay món kebab đậm chất Thổ Nhĩ Kỳ được bày bán ngay tại khu vực xung quanh bến phà. Ngoài ra bạn cũng có thể ghé chợ hải sản gần đó để mua thêm hải sản tươi sống nếu như muốn tự nấu ăn tại nhà. Điểm đến thứ hai, Blue Mosque. Blue Mosque là nhà thờ Hồi giáo lớn nhất tại Thổ Nhĩ Kỳ và cũng là biểu tượng của thành phố Istanbul. Sở dĩ có cái tên Thánh đường xanh là bởi vì nhà thờ được lát bằng 20.000 viên gạch trắng men màu xanh dương. Cũng giống như nhiều nhà thờ Hồi giáo khác thì bên trong Blue Mosque cũng có ngôi mộ của vua Ahmed I. Mở cửa miễn phí cho khách du lịch và tham quan nhưng nhà thờ vẫn là một nơi thờ cúng tôn nghiêm. Vì thế, trước khi vào bên trong thánh đường, tất cả mọi người sẽ phải cởi giày, riêng phụ nữ thì sẽ phải đeo khăn trùm đầu. Điểm đến thứ ba, Hagia Sophia. Từng là nhà thờ chính thống giáo lớn nhất thế giới trong vòng 1.000 năm, sau khi bị đế quốc Ottoman xâm chiếm, Hagia Sophia đã được chuyển thành thánh đường Hồi giáo. Trong tiếng Thổ Nhĩ Kỳ, Hagia Sophia được gọi là Hagia Sophia và là nơi tôn vinh trí tuệ của Chúa. Hagia Sophia hiện mở cửa 24/7 và miễn phí vào cửa cho tất cả các khách tham quan. Thời điểm lý tưởng nhất trong ngày để tới thăm Hagia Sophia là vào buổi sáng từ 9 giờ tới 12 giờ. Vì đây là nhà thờ Hồi giáo nên khi đến vào khoảng thời gian này, bạn có thể thấy được khung cảnh tĩnh lặng khi mọi người cùng nhau cầu nguyện. Và cũng giống như Blue Mosque, khi vào phía bên trong thánh đường thì bạn cần chú ý cởi giày và nữ giới thì cần đeo khăn trùm đầu. Điểm đến thứ tư, Basilica Sistine. Basilica Sistine được biết đến với nhiều tên gọi khác nhau như cung điện ngầm hay cung điện bị đắm. Thực chất đây là hệ thống bể chứa nước ngầm cung cấp nước sạch cho sinh hoạt của người dân Istanbul. Với chiều dài 143m, ngang 70m chứa khoảng 80.000 mét khối nước, Basilica Sistine là bể ngầm trữ nước lớn nhất thành phố Istanbul. Đáng chú ý nhất tại đây là các bức tượng đầu quỷ Medusa lộn ngược. Tuy nhiên cho đến bây giờ thì các nhà sử học vẫn chưa lý giải được tại sao các bức tượng lại được đặt ngược như vậy. Và sau chuyến du ngoạn khám phá tại Basilica Sistine thì bạn còn có thể trải nghiệm thêm một chút cay cú nhẹ với chiếc kem lừa trứ danh của Mark Thổ Nhĩ Kỳ ở ngay khu vực gần đó. Điểm đến thứ 5, nhà thờ Hồi giáo Otakoi. Đây vừa là biểu tượng của cụt Otakoi và được mệnh danh là viên ngọc của Bosphorus. Nhà thờ được xây dựng bên eo biển và tọa lạc dưới chân cầu Bosphorus. Giữa 3.000 nhà thờ Hồi giáo thì Otakoi vẫn là một trong những công trình kiến trúc đẹp nhất Istanbul. Điểm đến thứ 6, Balad. Cái tên Balad vốn dĩ được chuyển thể từ tên tiếng Hy Lạp với ý nghĩa là cung điện tráng lệ. Những ngôi nhà Balad được xây dựng với lối kiến trúc truyền thống đơn giản nhưng vô cùng xinh đẹp và đầy màu sắc. Người dân Balad trước đây coi việc sơn nhà màu sắc là một sở thích và điều này đã mang tới làn gió mới cho khu phố. Balad còn sở hữu một lịch sử phong phú có niên đại từ thời Byzantine. Đến đây bạn sẽ được hòa mình trong những con phố đầy màu sắc, mê cung với các cửa hàng cà phê nằm bên cạnh khu vườn trà truyền thống. Sẽ thật tuyệt vời nếu bạn thưởng thức món ăn kiểu Java truyền thống tại nhà hàng Maison Balad hoặc chiêm ngưỡng những đồ trang trí gia truyền ấm cúng ở các hộ gia đình địa phương trong khu phố. Điểm đến thứ 7, cung điện Tokapi.
Cung điện Topkapi nằm gần eo biển Bosphorus được xem là nhân chứng cho những giấc mơ và cả nước mắt của đế quốc Ottoman. Topkapi giống như một thành phố thu nhỏ, là nơi các nhà vua của đế chế Ottoman sinh sống suốt 400 năm. Trước khi trở thành bảo tàng mở cửa cho khách tham quan, cung điện chính là nơi ở của nhà vua và các cung tần mỹ nữ với hàng trăm căn nhà thờ Hồi giáo, khu giải trí và hậu cung. Không chỉ là nơi lưu giữ các hiện vật lịch sử của triều đại Ottoman, điểm du lịch Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ này còn là nơi ngắm cảnh tuyệt đẹp với view ra eo biển Bosphorus. Điểm đến thứ 8, Grand Bazaar. Grand Bazaar là khu chợ cổ xưa nhất ở Thổ Nhĩ Kỳ cũng như trên thế giới. Nó được xây dựng từ năm 1455 của thế kỷ 15 và tên gọi này theo tiếng Thổ Nhĩ Kỳ có nghĩa là chợ trong nhà, cũng giống như kiến trúc độc đáo được xây dựng kỳ công của ngôi chợ này. Vật liệu chủ yếu bằng gạch và gỗ đặc trưng của Ottoman với mái vòm che khép kín được trang trí hoa văn đậm chất truyền thống của Thổ Nhĩ Kỳ. Khu chợ Grand Bazaar với hơn 4.000 gian hàng, 12 cổng và 64 khu phố bày bán các mặt hàng khác nhau có thể khiến bạn bị choáng ngợp và thu hút với thế giới sắc màu. Đã có thời điểm khu chợ này trở thành nơi đón khách du lịch lớn nhất đất Thổ với hơn 91 triệu người ghé thăm trong một năm. Khu chợ Grand Bazaar có thể đáp ứng được hầu hết nhu cầu mua sắm của bạn, từ gốm sứ, nội thất, đèn, vải vóc, trang sức cho tới túi xách hay là quần áo. Điểm đến thứ 9, khu phố Taksim. Trái ngược với vẻ đẹp nhuốm màu thời gian của các khu phố cổ kể trên, khu Taksim lại mang hơi thở của nhịp sống hiện đại. Khi màn đêm buông xuống, Taksim sẽ trở nên vô cùng đông đúc với rất nhiều các cửa hiệu và quán bar. Và đừng quên ghé thăm Mado để thưởng thức món kẹo dẻo ngọt ngào đầy màu sắc đến từ đất nước Thổ Nhĩ Kỳ. Turkish Delight hay còn có tên gọi khác là lục khum là một trong những món ngọt phổ biến nhất tại đất nước này. Có thể tìm thấy ở bất cứ thành phố nào trên những chiếc xe đẩy và trong những khu chợ. Turkish Delight được sản xuất theo lối truyền thống sẽ rất ngọt. Chính vì vậy để ăn món này đúng kiểu, bạn sẽ cần phải uống cùng một tách trà và nhâm nhi từ từ. Mỗi miếng kẹo nhỏ sẽ là đại diện của sự hân hoan như chính tên gọi của chúng. Điểm đến cuối cùng, tháp Galata. Tháp Galata là một trong những điểm du lịch nổi bật nhất tại thành phố Istanbul và cũng là một trong những biểu tượng đặc trưng của thành phố này. Tháp được xây dựng từ thời Trung Cổ để bảo vệ an toàn cho thành phố Istanbul. Tòa tháp còn có tên gọi khác là Christi Turris, trong tiếng Latin thì nó có nghĩa là tháp của Chúa Kitô. Trong quá khứ, tháp đã từng bị phá hủy bởi 2 trận hỏa hoạn lớn vào thế kỷ 18 và 19, sau đó được trùng tu lại để đón khách tham quan. Để di chuyển trong tháp, bạn có thể linh hoạt sử dụng thang máy và cầu thang bộ. Bên trong tòa tháp, du khách có thể giải trí bằng cách ngồi ăn uống, thư giãn trong nhà hàng, quán cà phê hoặc vui chơi trong quán bar ở trên tầng thượng. Để có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh thành phố thì chúng ta có thể leo lên tầng cao nhất của tháp và tận hưởng vẻ đẹp tuyệt vời của thành phố nhìn từ trên cao. Nếu muốn đến tham quan tháp thì bạn có thể đến đây vào mọi thời điểm trong năm, nhưng nên đến vào mùa hè khi ánh nắng vàng rực rỡ thì khung cảnh bầu trời, biển và thành phố Istanbul sẽ hiện lên cực kỳ đẹp mắt và lung linh. Và hành trình khám phá thành phố Istanbul xin được tạm thời khép lại tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.